Very happy evening to all of you. Rất là vui và hạnh phúc được gặp các bạn. Today, for 1 hour, I'm going to take you to the journey of my success in Amway. Và trong một tiếng tiếp theo đây thì tôi sẽ chia sẻ với các bạn về cái câu chuyện của tôi, hành trình của tôi trong Amway. I believe all of you have a journey. Và tôi tin là các bạn có một hành trình cuộc sống của mình. You go to school, Mình đi học, you go to university, rồi đi học đại học, or you go to work, và đi làm. and that is also your journey. Và đấy cũng là cuộc hành trình của cuộc sống của mỗi người. Okay, yeah. So my journey is that I was working in a bank. Và cái hành trình của tôi là gì ạ? Thì tôi bắt đầu làm việc ở ngân hàng. And I work in a bank, you know, when I So when I work in a bank, you know, I take care of many people's money in the bank. Và khi tôi làm ở ngân hàng thì công việc chính của tôi đó là quản lý tiền cho người khác. But when you are inside the big bank safe, you see a lot of money. Và khi mà mình đứng trước cái kết sắt của ngân hàng, mình thấy rất là nhiều tiền. But you cannot take the money out. Nhưng mà mình không mang ra được. So I was when I saw the money in the bank, I thought how I wish the money belongs to me. Và mỗi lần mình nhìn thấy đống tiền đấy, đều ước là đống tiền đấy của mình. Okay, yeah. So the only way to become rich during those time is to play the share market. Và trong thời gian mà tôi đang làm việc thì một trong những cách làm giàu đó là chính là tham gia thị trường chứng khoán. Do you heard about share market? Và các anh chị cũng biết thị trường chứng khoán đúng không ạ? At first I make money, I'm very happy. Thời gian đầu tôi chơi thì cũng kiếm rất nhiều tiền. But after 1 year, 2 years, I lost everything. Nhưng sau đó 1-2 năm thì cũng có lúc bị thua. And then I owe people a lot of money. Và sau đó còn nợ lại người ta tiền. But I have no dreams for the future. Và lúc đấy thì cảm thấy không có ước mơ cho tương lai nữa. I have no hope. Không có hy vọng gì. But lucky thing, Amway came into my life in 1976. Nhưng mà rất là may mắn đó là Amway thì đến với cuộc sống của tôi vào năm 1976. I'd like to know 1976. Are you born? Và tôi muốn biết một điều đó là cái năm 1976 đấy thì anh chị đây có ai đã sinh rồi? Ai đã sinh ra đời? Some of you are not even born. So you see, I have the burning desire to succeed in Amway. Bản thân tôi thì có một cái khát khao cháy bỏng đó thành công ở Amway. And I prepare to face all the challenges in the market. Và bản thân khi bắt đầu thì tôi đã xác định là mình sẽ đối mặt với rất nhiều cái khó khăn của thị trường. So my friend was saying, "Hey, you are a bank manager. Why you want to do Amway? Why do you want to sell Amway products?" Bạn bè đồng nghiệp thì bảo là sao đang làm giám đốc ngân hàng mà bây giờ lại đi cái kinh doanh Amway bán nước rửa bát cho người ta. But I don't want to listen to my friend. Và tôi thì không muốn nghe những người bạn mình. Because I want to settle my debts. Bởi vì là tôi thì muốn thành công. I want to become successful in Amway. Và tôi muốn thành công với Amway. So after work, I do Amway. Nên là sau khi mà tôi làm công việc chính xong thì tôi làm Amway bán thời gian. And sometimes I work until 1 a.m. or 2 a.m. in the morning. Và nhiều lúc thì làm đến 1-2 giờ sáng. Because my mind is just to become to succeed Amway and pay off all my debts. Ở trong đầu tôi thì làm sao để thành công với Amway và sau đó trả hết cái nợ của mình đã thua. So during those days, when Amway started in Malaysia, there's only 7 products. Và cái ngày mà tôi bắt đầu làm Amway ở Malaysia thì chỉ có 7 sản phẩm mà thôi. But lucky thing, you have a big warehouse and so many products. Và các anh chị rất là may bởi vì bây giờ chúng ta có một kho rất là phòng và một cái nhà kho rất là lớn và có rất nhiều sản phẩm khác nhau. So when we got started, we have to buy dozen and dozen of Amway Hồi products. trước mà tôi bắt đầu làm ấy là tôi phải mua từng tôi là tá sản phẩm một. And I didn't know how to do Amway. Và không biết là làm thế nào để làm Amway. I was a bank manager. Bản công việc chính thì là giám đốc ngân hàng. I never think of doing Amway. Chưa bao giờ biết là Amway là làm như thế nào. But because I want to have a better future. Nhưng mà tôi muốn có một tương lai tốt hơn. So what I do, I attend meeting. Nên là việc đầu tiên mà tôi bắt đầu khi làm Amway đó là tham dự các buổi họp. You know, in Penang, at the island where I stay, there's no meeting. Tôi sống thì ở đảo Penang, đó là không có cái họp hành của mình. I go to travel to Kuala Lumpur. Và muốn mà họp ở cái thủ đô Kuala Lumpur. 400 kilometers từ đảo Penang đến Kuala Lumpur là 400 cây. You are very
lucky you are nearby, you can come to this Các anh chị center. thì rất may mắn nữa là mình ở ngay cạnh trung tâm, ngay cạnh văn phòng, ngay cạnh công ty. During those days, I had to travel to Kuala Lumpur to attend a meeting. Như thời của tôi đã phải đến tận Kuala Lumpur để có cuộc họp. And we are very fortunate, we have a double diamond from Australia came to Malaysia to help us. Và thời của tôi thì có một người là double diamond từ Úc họ sang chia sẻ. So the most important thing when I come into Amway, I must make a decision. Nên là cái việc đầu tiên mà tôi cảm thấy quan trọng nhất khi mà tôi bắt đầu Amway đó là tôi đã ra một cái quyết định. But I know that in your life you have to make a decision. Và ai trong cuộc sống thì đều phải ra quyết định hết. Some of you say a young man make a decision that I have to go to England to study at university to become a doctor. Có một cái người đàn ông trẻ thì quyết định rằng là sẽ sang Anh để học về tiến sĩ. So in your life you must make a decision in order to become successful. Thế là trong cuộc sống của chúng ta thì đều phải ra những quyết định để thành công. So you see, if you know Anthony Robbins, Các anh chị có biết cái người tên là Anthony Robbins này không ạ? he said, in your moment of decision that your destiny is shaped. Ông ấy có một câu nói rằng là trong cái thời khắc mà bạn quyết định thì cái vận mệnh của bạn, định mệnh của bạn sẽ được xác định. So I know the moment I signed for the MBA business, I make a decision to become successful. Nên là tôi biết rằng khi mà tôi ký vào hợp đồng Amway đó là trong đầu tôi đã ra một quyết định để thành công. Now my first success is a journey, not a destination. Và thành công thì đó là một hành trình chứ không phải là một điểm đến. You don't stop being a bank manager or you don't stop in your work. You want to improve and improve. Và mình không dừng ở một cái vị trí nào đó trong công việc hay trong cuộc sống mà mình luôn là muốn cải thiện hơn. So you must continue to improve. Nên là chúng ta liên tục phải phát triển lên. Go back. Go back. Right. This one is back. This one is forward. Back is here. Forward? No, back. No, it's forward. It's forward. Forward, forward. It's forward already. Đi forward. Back. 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 That's forward. It's forward. It's forward. Em chỉnh. Nè, tiến vào. It's forward already. Number, I say next. I will say next better. Don't use this one. Đây là em đấy. No. I mean, back some more. Okay. Đây một cái nữa, Back some more. Okay. Yeah. Now, so success is a journey, not a destination. Nên là thành công là một hành trình chứ không phải là một điểm đến. Next. So go as far as you can see. When you are there, you're able to see further. Hãy đi thật xa những khi mà chúng ta có thể nhìn thấy, và khi mà chúng ta đến cái điểm mà chúng ta đến thấy thì chúng ta có thể nhìn thấy xa hơn nữa. So my friends, you see, you cannot see Amway diamond when you start the business. Nên là các bạn của tôi, khi mà các chị bắt đầu kinh doanh Amway thì các chị có thể không nhìn thấy diamond là gì đâu. So we do step by step. Nên là mình hãy bắt đầu từng bước một. As you move up to become 15%, then you can see 21%. Nên là khi mà mình lên được 15% thì mình nhìn thấy tiếp được 21%. When you have platinum, you can see you can become sapphire. Nên là khi mà mình là platinum rồi mình nhìn thấy là sapphire là gì. And when you're sapphire, you can see emerald. Nên là sapphire rồi thì nhìn thấy là emerald là gì. And when you achieve emerald, you can see a diamond. Emerald rồi thì mình thấy diamond là gì. So Amway is step by step. Nên Amway cũng phải từng bước một. So in my life, in my journey, I go step by step. Nên là trong cuộc sống của tôi cũng vậy, tôi đi từng bước một. Next. Yeah. You see, in Amway, we have to make a decision. Nên là trong Amway thì chúng ta phải ra một quyết định. It must be a brave decision. Và cái quyết định đấy phải là một quyết định thật là dũng cảm. No, when I listened to Jim, who was last time the president of Amway Thailand.
Đó, và khi mà tôi nghe ông Jin Pay chia sẻ trước đây thì ông là giám đốc của Airway tại Thái Lan. I was very, very excited to hear this statement. Why not me? Why not now? Và trong cái bài chia sẻ của ông ấy thì có hai cái câu mà tôi cảm thấy rất là ấn tượng sâu sắc. You see, when you always talk about people who are successful, Chúng ta nghe rất nhiều cái người mà thành công, you talk about other people who are successful. mình thấy rất nhiều tấm gương những cái câu chuyện thành công. Why won't you say, why not? Nhưng mà cái câu mà chúng ta đặt ra đó là tại sao không phải là mình? Then you say, wow, I mean, you take 5 years, 10 years to become successful. Người này 5 năm thành công, người kia 10 năm thành công. Why won't you say, now I start to do MBA? Sao mà không nói cái câu đó là bây giờ mình sẽ bắt đầu làm? So it's very important when you make this statement, when you think that, hey, other people can do it, why not me? Rất là quan trọng khi chúng ta có một cách nghĩ đó là người khác làm được, tại sao không phải là mình? When you always say that, hey, maybe next year I'm free, I can do MBA. Nhiều người thì nghĩ rằng cũng tốt nhưng mà để năm sau thì rảnh hơn làm. You'll never be free. Anh chị không bao giờ rảnh đâu. You ask, why not now to do MBA? Đặt ra câu hỏi là tại sao không phải bây giờ? Some of you say, hey, MBA in Hà Nội, MBA in Ho Chi Minh, I mean the market, there's a lot of challenges. Đó, và mọi người có thể kêu rằng là em ơi Hà Nội khó, em ơi Hồ Chí Minh khó, thị trường bây giờ có nhiều điểm khó. I never wait for challenges. Tôi thì không bao giờ chờ đợi những cái khó khăn cả. When I want to do, I do it now. Khi mà tôi đã muốn làm mà tôi làm luôn. So decision is important. Nên là quyết định thì rất quan trọng. Next. So as I build up the business, when I move up to I mean emerald to diamond, and then diamond to double diamond and triple diamond, I made a decision to become crown ambassador. Và trong Amway thì từng thức tham một đã từ Emerald rồi Diamond đến Double Diamond và cuối cùng tôi đạt được là cả quan đại sứ trong Amway. You see, of course, when I go back to tell you how I started Amway. Và bây giờ tôi quay ngược lại nói với các chị là tôi bắt đầu Amway như thế nào. First, I started Amway. I know nothing about Amway. Đó, và khi mà tôi bắt đầu kinh doanh Amway thì tôi cũng không biết gì về Amway cả. I bought the products to use first. Nó chỉ có mua sản phẩm về dùng trước. And I told my wife, we are in a fantastic business. I told my wife, we are in a fantastic business. Và tôi bảo với vợ tôi rằng là mình đang có một công việc kinh doanh rất là tốt. My wife said, I don't know whether the products are good or not. Và vợ tôi lúc ấy thì bảo em cũng chẳng biết cái sản phẩm này dùng được hay không nữa. After my wife used the product, Sau khi vợ tôi bắt đầu dùng, he said the performance is very good. vợ tôi bảo là cái sản phẩm rất tốt. So when I believe the products are good, Nên là khi mà tôi có một cái niềm tin là sản phẩm tốt, I know that MBA plan can work. và tôi biết rằng là cái kế hoạch này nó sẽ thực hiện được. And that gave me the confidence Và tạo cho tôi sự tự tin to go up and do the business. để mà tiếp tục công việc kinh doanh. After 4 years, I resigned from the bank. Sau 4 năm kinh doanh bán thời gian về Amway thì tôi quyết định là nghỉ ngân hàng. So when I built this business, there are so many things happen Khi mà tôi bắt đầu công việc kinh doanh thì cũng có rất nhiều những điều xảy ra in Malaysia. ở tại Malaysia thời đó. When I become a platinum, Thì lúc mà tôi là Platinum I want to become a ruby. và tôi muốn đạt được danh hiệu Ruby, And I was achieving 21% at the time. và cái thời gian đó đạt được 21% ấy. Then I didn't go out and sponsor new people. Và lúc đó thì tôi đã dừng cái việc bảo trợ lại, không đi ra ngoài bảo trợ thêm người. So I just conduct meeting like that. Và tiếp tục tổ chức đào tạo và huấn luyện. And my 21% came down to 9%. Và lúc đó thì đang là 20% và rớt xuống còn 9%. And that was Chinese New Year. Và cái lúc đó là cái thời điểm là năm mới. You know, Chinese New Year, the Chinese are very busy. Và cái thời gian Tết nhất, Tết nhất thì ai cũng nghỉ rồi, ngày Tết thì rất là bận rộn. They have many things to do, to bake cake, many things to do. Rồi làm trong cái ngày lễ, chuẩn bị ngày lễ, nghỉ lễ các thứ. So my business came down. Nên cái thời gian Tết đấy là kinh doanh đi xuống rất là ghê. Why? Tại sao Because vậy? I have only few people at the beginning. Bởi vì cái lúc tôi bắt đầu thì cái lượng người nó vẫn còn ít. So I start to do training and forget to bring new people into the business. Và lúc đó thì tập trung quá nhiều vào cái việc mà huấn luyện và quên mất cái việc là tuyển dụng và phát triển thị trường mới. So I thought, wow, I'm a platinum, wow, I'm the boss already. Và mình nghĩ là mình lên Platinum quách lắm rồi, bây giờ mình có hệ thống rồi. Now after I realized my mistake, Và sau khi nhận ra được cái sai lầm của mình, I quickly sponsor new people into the business. và tôi quyết định là sẽ tập trung vào cái việc phát triển thị trường mới, tiếp tục đào tạo thêm người. From TD, I move up to Ruby Direct. Và từ lúc đó thì quyết định là như vậy thì trở thành được Ruby sau đó. From 9% to Ruby Direct. Và từ không phải là Platinum đâu mà từ lúc mà rớt từ 9% thì sau đó trở thành Ruby.
So my next goal is to become emerald. Và cái mục tiêu tiếp theo của tôi sau Ruby là emerald. Wow, emerald! I'm so excited and earn 2,000 to 3,000. Khi mà nghĩ đến cái mục tiêu emerald, nghĩ cái mức thu nhập của emerald là 2.000, 3.000, lúc đó rất là hưng phấn. 2,000, 3,000 US dollar is not bad. Và 2-3.000 đô không tệ tí nào anh chị ạ. So when I sponsor people, you know, and then I was so excited, yeah. So I have to work smart. I help the leaders who are active in the business. Đó, và khi mà tôi bảo trợ mọi người thì trong công việc kinh doanh cũ thì cũng có rất nhiều là các lãnh đạo tích cực. Then what happened? Yeah, I'm so excited. I want to become a diamond. Và lúc đó thì tôi cảm thấy rất hưng phấn và đặt thêm mục tiêu tiếp theo đó là diamond. I was emerald with 5 legs. Đó, và lúc ấy thì emerald 5 chân rồi. And then I'm so excited that you see, if I become diamond, I want to resign from the bank. Và quyết định là lên ngân hàng cái là nếu mà lên diamond thì nghỉ việc luôn. So what happened is that a new company came into Malaysia. Trong cái thời gian đó emerald 5 chân là quyết định chạy lên ngân hàng để nghỉ việc như vậy thì có một cái công ty mới vào Malaysia. I say that it's better than Amway. Và công ty đấy thì bảo rằng công ty tôi là tốt hơn Amway. With 5 platinum, I lost 3 platinum. Còn 5 cái chân platinum đấy thì mất 3 người chạy sang công ty mới. I only left with 2 platinum. Và Amway còn có 2 chân là platinum nữa thôi. But in my heart, Nhưng mà trong cái tim của tôi I want to become a diamond. vẫn tiếp tục muốn trở thành diamond. Now, as a diamond, in those days, we earn about 3,000 to 4,000 US. Nếu mà diamond cái thời đấy của tôi bằng 3-4.000 đô. But today in Malaysia, we earn 10,000 US. Nhưng mà bây giờ thì ở Malaysia diamond nó khoảng độ 10.000 đô rồi. So how do I wait find 4 legs? Because I took platinum, I need 6 Bây legs. giờ mất 5 chân, mất 3 chân còn 2 thì làm thế nào tìm được 4 chân còn lại? So in my mind, I'm thinking that if I want to resign from bank, and then if I want to settle my money lost in the stock market, I want to resign from bank, I want to go all out in Amway, I must become a diamond. Trong đầu lúc nào cũng nghĩ là làm thế nào để mà trả được nợ, hoặc làm thế nào để mà trở thành diamond của Amway, làm sao để du lịch thế giới. At that time, I was still driving an old car. Và lúc ấy thời đấy tôi lái một cái xe rất là cũ. So the old car, I want to change my car. Không muốn đổi cái xe này lắm rồi. Because when you hear the noise of my car, you know I'm coming along the way. Đi trên đường mà nghe cái lạch cạch của xe của tôi là biết sắp đến rồi. But how can you tell people Amway is so good and so good when you are driving an old car? Và khi mà mình làm, mình muốn bảo với mọi người là tin mình là nó rất là tốt, rất có thu nhập vì mình lái xe cũ như vậy thì làm sao mà thể hiện được. So what I do after work, I never stop doing Amway. Nên là sau tất cả những cái buổi làm việc của tôi thì tôi không bao giờ dừng cái việc làm Amway của tôi. I even talk to people whom I don't know. Và tôi ra ngoài thậm chí những người tôi không quen thì tôi cũng chia sẻ với Amway. Any people standing 3 feet away from me, I talk about Amway. Cứ 3 người nào đứng cách tôi 3 mét là cái gì tôi làm quen và xong rồi tính cách giới thiệu. Then after that, wow, my business continued to expand. Và chính vì cái tinh thần như vậy thì công việc kinh doanh của tôi bắt đầu tiếp tục phát triển. I qualified to become a diamond. Và tôi thật sự trở thành diamond. So the first thing which I do, I went to a Volvo company to buy a new Volvo car. Ngay cái việc đầu tiên mà tôi làm khi trở thành diamond đó là đến công ty Volvo, xe Volvo để mua một chiếc xe mới. And then what did I do? At the back seat of my Volvo car, I put 40 speaker. 40 speaker. 40 Speaker. Speaker. Vừa mình đặt sao. Trong xe của tôi lúc ấy thì tôi thiết lập một hệ thống âm thanh là 14 cái loa. The music speaker. Ngay sau khi mà mua cái xong là độ 14 cái loa. Why? Because I want my friends to know that I'm successful in Amway. Muốn đi đâu bật loa to thì cho mọi người biết rồi anh thành công Amway rồi. Tôi muốn nói với cả thế giới này là Amway thực hiện được. So I resigned from the bank. Và tôi đã nghỉ ngân hàng rồi. My boss said you are stupid, you resign from bank. Và bạn thật sếp tôi chửi là tôi ngu nghỉ ngân hàng làm gì. So I tell my boss I can earn more money than you. Và tôi bảo với sếp tôi là tôi kiếm tiền bây giờ nhiều hơn ông rồi. So in the year 2004, I moved up to become triple diamond. 2004 thì là chuyển thành kim cương 3. Then I said that I want to buy a big house. Lúc đấy thì quyết định là mua một cái nhà to. I want to buy a swimming pool. Có bể bơi. I want to have a lift in my Thậm house. chí là có cái thang máy trong nhà.
You see, when you move up in animal, you move up in animal, become animal, become diamond, you have triple diamond, your dream become big and big. Nên là mỗi một cái bước ở trong em của chúng ta, lúc đi một thành tựu của chúng ta thì cái ước mơ của chúng ta ngày càng lớn hơn. I never listen to my friends say MBA cannot do, MBA cannot be done. A lot of problem in Malaysia. I never listen to my Nên là tôi people. chưa bao giờ nghe những người nói tiêu cực về em ơi không làm được, rồi có nhiều vấn đề không làm được đâu. The most important thing is my life, Và điều quan trọng nhất chính là cuộc đời của tôi, my future, tương lai của tôi my family future. và tương lai của gia đình tôi. So I went all out from triple diamond, I achieved crown and crown direct and crown ambassador. Đó, và tiếp tục là tôi phá ba cái danh hiệu cao hơn, đó là Crown Ambassador đúng không ạ? Và Crown Founder Ambassador. Today you see, this is a glamorous, recognition. Đây là cái buổi mà công nhận danh hiệu của tôi. So my people from China, my people from Thailand, my people throughout Malaysia come and cheer for me. Và tất cả những cái đối tác ở tuyến dưới ở khắp nơi, Thái Lan, Malaysia, Trung Quốc đều đến để cổ vũ và động viên. Next. MBA has in Malaysia 40 years. Và đến bây giờ thì Amway đã ở Malaysia 40 năm rồi. We have 30 million people in Malaysia. Có mỗi 32 triệu người ở Malaysia thôi. 30 million people. 30 triệu người ở Malaysia. Vietnam 100 million people. Ở Việt Nam bây giờ gần 100 triệu dân rồi. Yes, it's a big market. Thị trường rất lớn. And we celebrate the 40 years in Malaysia. Và chúng tôi cũng đã kỷ niệm 40 năm. We have about 8 to 9 crown ambassador. Và bây giờ thì có khoảng gần 10 hoàng quan đại sứ. And we have hundreds and hundreds of diamonds in Malaysia. Diamond thì tính hàng trăm. So you see, MBA is very small in a country like Malaysia, but we are very big. Amway thì rất là nhỏ ở Malaysia thôi, nhưng mà thật ra là chúng tôi rất là lớn. Malaysia là nước nhỏ thôi, nhưng mà Amway ở Malaysia phát triển rất là tốt. So MBA Malaysia also excited to celebrate the 40 years anniversary. Và cái thời gian đó thì kỷ niệm 40 năm rất là to. So MBA make watches and give to everyone who celebrate. Và trong cái lễ kỷ niệm đó thì Amway quyết định là làm ra một cái đồng hồ kỷ niệm 40 năm có logo Amway để tặng cho mọi người. 5,000 watches and give away. Tặng cho các lãnh đạo 5.000 người đạt thành tựu trong năm đấy, là mỗi người một cái đồng hồ. To celebrate the success. Rất là xịn để mà kỷ niệm cái năm thành công. And that year, 2016, we move up to achieve 350 million turnover in Và Malaysia. cái năm 2016 thì thị trường Malaysia tổng doanh số đã vượt qua là 350 triệu đô la. This is my son. Đây là con trai của tôi. I think many of you have seen him come to Và tôi Vietnam. tin rằng là các bạn đấy rất nhiều người cũng đã biết con trai tôi rồi. At first, he didn't want to do Thời anything. gian đầu thì nó ra trường nó không là Amway. I never pushed my son to do Và tôi thì anything. không bao giờ bắt buộc con trai tôi làm cả. I never pushed my daughter to do anything. Cũng không bao giờ bắt con gái làm cả. It's up to them. Tùy vào thôi. So my son, I first tried the computer business. Và con tôi khi ra trường bắt đầu làm về công nghệ thông tin. And when he did the computer business, Và trong quá trình nó làm kinh doanh về cái máy tính, he forgot to lock the door. có một lần nó quên khóa cửa. And then people stole all the computer. Và trộm vào để ăn cắp hết thiết bị. So he find that computer cannot be done. Nên là sau đó phá sản. So he start come back to do Amway. Nên bắt đầu quyết định là quay lại làm Amway. And today he's at EDC in Và Amway. bây giờ thì đã là EDC của Amway rồi. Before Amway, he was very fat. Trước khi làm Amway thì nó rất là béo. And he walked very tired. Đó là đi mệt mỏi. But today he can go for not only Malaysian marathon but Europe marathon as well. Và bây giờ thì nó không chỉ chạy marathon ở Malaysia đâu, mà chạy marathon ở tận châu Âu. So he also climbed the Mount Everest. Và vừa rồi còn leo vào đỉnh Everest xong. Amway change him. Và Amway thì thay đổi nó. Amway also can change you. Và Amway cũng sẽ thay đổi các bạn. But before Amway, I was working in a bank. I cannot stand in front of you to speak. Đó, và trước khi tôi làm Amway thì tôi làm giám đốc ngân hàng thì tôi cũng không có khả năng đứng trước đám đông nói chuyện. But today I can speak in front of 10 or 20,000 Nhưng people. bây giờ thì tôi đứng thuyết trình rất đông người rất là tốt. And before Amway, I couldn't even know how to speak Thai language. Và trước khi làm Amway thì tôi cũng không biết nói tiếng Thái. So when I went to Thailand, Những cái thời gian mà tôi đến Thái Lan phát triển, I picked up the language và tôi bắt đầu học. and I conducted my meetings in Thai. Và cái chính cái tôi là tôi còn huấn luyện bằng tiếng Thái. At one meeting, Ở trong một cái buổi họp, I had 50 doctors in the
center. Cái buổi hội nghị đấy thì có 50 người ở trong cái ngành y bác sĩ để đến nghe. Doctors are human beings. Đó. Doctors are human beings. Người bác sĩ thật, người thật đấy. They also want to have a better lifestyle. Cũng là giống như mọi người khác thôi, họ cũng đều có cuộc sống tốt hơn mà. And they know MBA is the best. Và họ biết em tốt. Because where can you get an income that is unlimited and stay forever? Đó, và ở đâu chúng ta có thể tìm ra một cái nguồn thu nhập không có giới hạn mà lại có thể truyền đời được. And today MBA is growing in Thailand. Và bây giờ đó, cái cũng chứng tỏ sự thành công của mình bằng sự phát triển ở Thái Lan. I think it's number 6 or number 7 in the world today. Đó, ở Thái Lan bây giờ cũng là thị trường đứng số 5, số 6 gì đó trên toàn cầu rồi. So every Asian country is growing. Đó, và tất cả những quốc gia tại châu Á thì đều phát triển rất tốt. And I believe that Vietnam also can grow. Và tôi tin rằng Việt Nam cũng thế. Give me 5 years. Cho tôi 5 năm. This year 2017. Từ bây giờ là 2017. 5 years 2022. Correct? Năm nữa là 2022. If MBA Vietnam cannot grow, I give you 10,000 US dollars. Nếu mà em quay Việt Nam từ bây giờ lúc đó không tăng trưởng thì tôi cho các bạn 10.000 đô một người. I decide to come here. Tôi rất tự tin nên là tôi quyết định đến đây. MBA is going to change in the future. Em sẽ thay đổi rất là mạnh mẽ trong tương lai. There are going to be new bonuses. Có một cái chế độ thu nhập mới. And there will be new products as well. Có sản phẩm mới. And Vietnam is going to benefit a lot. Và Việt Nam cũng sẽ được thừa hưởng cái sự chế độ thay đổi đó. And of course we are feel proud that we have very good leaders in front here. Và mình rất là tự hào bởi vì chúng ta có những cái dàn lãnh đạo rất là mạnh ở phía trên. And they also help me to grow too. Và họ cũng sẽ hỗ trợ tôi trong quá trình phát triển ở Việt Nam. So we feel proud that when we attended the 50 years anniversary. Ở đây là gia đình của tôi khi rất tự hào khi tham dự 50 năm kỷ niệm Amway tại Mỹ. We rich was and Doug was. Chúng tôi là chụp ảnh cùng với người sáng lập ra công ty Amway. The founder of Amway. Nhà sáng lập của chúng ta đó. And then I also when I flew to Chicago, the Amway aeroplane or Amway jet come and fetch me. Và khi mà cả gia đình của chúng tôi trở về Mỹ thăm công ty Amway thì có máy bay riêng của công ty Amway được điều ra để đưa chúng tôi đi tham quan. In 18 years I worked at a bank. Tôi làm ở ngân hàng mười mấy năm. Standard Chartered Bank, not aeroplane. Không có máy bay riêng. Yeah, but I work hard in Amway. I got an aeroplane for me. Nhưng mà mình làm việc chăm chỉ với Amway đó, có máy bay tư riêng rồi, phi cơ riêng đưa cho chúng ta. Take me everywhere in America. Đi đến Mỹ là có máy bay riêng đưa đi ông được. And that is beautiful life. Đó, đấy là cuộc sống rất là tuyệt vời. This is my daughter. Đây là con gái của tôi. So everywhere I have time and money to take my daughter to travel everywhere in the world. Nên đi đâu thì tôi cũng hay dẫn theo con gái đi chơi du lịch của anh thế giới. My daughter was Miss Penang many years ago. Miss Penang. Miss Penang. Con tôi thì từng là hoa hậu ở Penang. Trước đây. Many years ago. You see, he also a Sapphire Direct. Và cũng đã từng đạt danh hiệu là Sapphire. See, we travel to more than 60 countries throughout the world. Đến bây giờ sơ cũng phải đi được 60 nước rồi. Yeah, I mean, it's fantastic. I mean, I worked with Standard Chartered Bank 18 years. I never see the world. Tôi làm ở cái ngân hàng Standard Chartered Bank đấy, đó là mười mấy năm mà chưa đi du lịch nước ngoài. When I do MBA become successful, I travel to more than 60 other countries. Đó làm nên thành công đi được 60 nước. How many of you down here has been to Hawaii? Anh chị nào đây từng đến đảo Hawaii? Yeah, some of you know. But lucky thing, I've been to Hawaii 5 times. Hawaii tôi đi được 5 lần rồi. How many of you have been to America? Anh chị nào đi Mỹ rồi? Yeah, good. I've been to America 6 times. Tôi đến Mỹ phải 6 lần rồi. How many of you have been to Switzerland? Đi Thụy Điển đó rồi. Paris. Yes, I've been there many times. Cũng đi được vài lần rồi. How many of you have been to the Mediterranean cruise? Mediterranean cruise. Anh chị đã đi từng Địa Trung Hải chưa? Tàu du thuyền ở Địa Trung Hải chưa? I've been there many times. Tôi cũng được đi vài lần rồi. So MA is a beautiful world. Nên là Amway là một cái cuộc sống rất là tươi đẹp. So I believe that 5 years, 10 years, MA will a lot of things will happen in Vietnam. Airplane waiting for me. Máy bay phi cơ riêng đợi cho mình chờ. So I can go in America to travel. Only myself and my wife in the aeroplane. Cả cái máy bay phi cơ riêng như vậy chỉ có hai người tôi vợ tôi. How beautiful is Đó, Amway? sướng không?
Tôi đến London. So this is a wax museum. Đây là cái địa bảo tàng xác của London. So I take my son Marcel to travel with me. Đây là Marcel qua tôi du lịch cùng He tôi. was young. My wife said that I want to pluck these oranges. Đây là vợ tôi bảo muốn vừa vào cái hàng vườn cam để hái trái cam xuống. So we went to a beautiful island in Korea to pick the Đây, đi hái cam ở Hàn Quốc. Yeah. So you see, you can do anything in the world with everything. Đây là mình tất cả cái gì trên thế giới này đều được hết với cả thôi. Next. When we go to America, the American jet will fetch us. Đó. When we landed, limousine. Tiêu chuẩn đó. Từ đến Mỹ là có chuyên cơ riêng đón. Sau đó xuống lên xe chuyên cơ riêng thì là có xe dài limousine đó. Do you agree that it's a beautiful life? Và tôi thấy rằng là điều rất tuyệt vời. Yes, it's a beautiful life because Amway will change your life. Amway will give you all the best things you want in life. Và Amway không chỉ thay đổi cuộc sống của mình mà Amway còn cho mình cái điều tốt nhất trong cuộc sống. Don't worry at first when you start Amway is small. Và đừng có lo lắng là khi mình mới bắt đầu Amway nó rất là nhỏ. But it become big and big and big and big. Nhưng mà dần dần nó sẽ phát triển lớn lên. The only thing that you talk to more people. Nó chỉ đơn giản đó là chúng ta nói chuyện với nhiều người hơn thôi. So some people ask me, Mr. Ho, after 41 years in Amway, what is the best secret for success? Và có rất nhiều người gặp tôi hỏi là thế ông này mới 41 năm rồi thì cuối cùng là bí mật nào là bí mật quan trọng nhất để thành công với Amway? Two things. Có hai điều thôi. People in. People in. Cái người mà vào hệ thống, People in. Product out. sản phẩm ra khỏi hệ thống. Yes, all. Yes. Đó. Người vào hệ thống thì tiêu thụ sản phẩm. Yeah. You sponsor more people. Và mình chỉ cần giới thiệu thêm người vào hệ thống. You can do the OPP here, OPP in the coffee shop, OPP Giới thiệu, chia sẻ chế độ ở bất kỳ đâu. Talk to people because people don't lose money in Amway. Bởi vì là mình chia sẻ với nhiều người rất tự tin bởi vì mọi người không mất tiền ở Amway. And then once you tell Amway, show Amway if they become successful, they remember you for life. Và nếu mà họ vào Amway họ thành công thì họ nhớ mình cả đời. And then you also use the product, become 100% user Amway products. Đó, và sử dụng 100% sản phẩm của Amway. And then you start recommend the products to your friend. You never go door to door. Đó, và chúng ta chỉ cần chia sẻ sản phẩm đấy với bạn bè và người thân chứ không cần phải đi bán gõ cửa từng nhà để bán. We share the belief from the heart, the products which you use. Mình chia sẻ cái thật sự cái trải nghiệm và cái niềm tin của mình về sản phẩm. I never sold anything in my life before. Và tôi trước đây thì cũng chưa bao giờ đi bán hàng cả. Never in my life before I sold anything. Và chưa bao giờ đi bán hàng trong cuộc đời của mình. And today I can show you my business expand to 13 countries. Và bây giờ thì tôi cho các chị xem đó là gì, là cái tổng doanh số của tôi ở hơn 12 nước và sau 41 năm. 400 million US dollars. Và tổng doanh số hiện tại đó là 400 triệu đô la. Wow. I use 100 US dollar product. Và khi mà tôi bắt đầu thì tôi mua 100 đô la tiền sản phẩm. I trust one person. Yes. Chỉ có một người thôi. Và có một người thôi. And today my business expand to 13 countries. Và bây giờ thì là phát triển kinh doanh hơn 13 nước rồi. So I can show you how big your Amway business can become. Và tôi là một minh chứng sống để các chị thấy được rằng là kinh doanh Amway có thể phát triển đến mức độ nào. Next. You see, this is life. Và đây là cuộc sống ạ. Now, I see in Vietnam many coffee shops by the roadside. Và tôi thấy ở Việt Nam này có rất nhiều quán cà phê. Correct? Đúng không ạ? So somebody sit and drink the coffee. Nhiều người uống cà phê, ngồi uống cà phê đó. Vietnam produce the best coffee. Ở Việt Nam này sản xuất ra cà phê rất tốt. Now, why won't you do Amway and drink coffee in Paris? Và thế tại sao là Amway mà uống cà phê tại Paris? That's beautiful, correct? Là cũng đẹp đúng không ạ? Then you come back and tell friends, hey, I drink coffee in Paris. Và về nói bạn bè của mình là tao uống cà phê ở Paris này. And then make it possible. Và Amway biến điều đó có thể trở thành hiện thực. So we been to the glacier. Và đây là đi thăm cái băng cực. And helicopter will take us go to the top. Và khi mà đi thăm cái bắc cực như vậy thì đi tham quan bằng máy bay như trực thăng. Where we can see all the ice. Và tham quan toàn bộ cái đảo băng. Do you know the color of the ice? Và biết màu của băng là gì không ạ? On the top mountain, Trên đỉnh ấy ạ. it's green in color. Nó là màu xanh. It's very beautiful. Rất đẹp. Yeah. Okay, next. You see, so many countries we went. Nhiều nước qua thì rất nhiều nước vậy. Went to Mediterranean cruise, went to Europe, went to everywhere. Châu Âu rồi đến Trung Hải vân vân. It's just a honeymoon to me. Giống như là đi tuần trăng mật vậy. With my wife, Với vợ tôi, with my family, với gia đình của tôi, and with my friends. và với bạn bè của tôi luôn. They come and join us, you see. Next. Now, this is a very historical visit to Dallas home. Và đây là một cái chuyến đi rất là lịch sử đến cái Dallas home.
Dallas is a account ambassador in America. Đến nhà của cái ông tên là Dallas. Dallas này là một hoàng quan đại sứ. This house is very beautiful. Và nhà của ông ấy thì rất là đẹp. And I can see he has a beautiful horse range, horse farm. Và ông ấy thì có một cái trang trại ngựa đua rất là đẹp. Now, how many of you have a horse farm? Và anh chị nào đây thì có trang trại ngựa? No. So he can. He has many horses. Everything comes from Amway. Tất cả cái tài sản của ông ấy đến từ Amway. Now, I have a diamond, a lady, a very rich lady in Bangkok. Tôi có một cái người bên dưới là phụ nữ rất là giàu có ở Bangkok và trở thành diamond. He has a diamond factory, jewelry factory in Bangkok. Và cái người phụ nữ đấy thì làm trong ngành đá quý và bà ấy có một cái xưởng sản xuất về đá kim cương. His house is so big that even have a golf course. Cái nhà của bà ấy thì to đến mức mà thậm chí có sân golf trong nhà. But he's so excited about Amway. Nhưng mà cũng rất là thích Amway. People ask him, you are so rich. Why are you want to do Amway? Tôi thường hay hỏi bà ấy là sao bà giàu thế rồi Amway làm gì? He said, if I'm so rich, yeah, I love Amway because I'm so rich, I cannot give my jewelry to friends. Đó, tôi thích Amway bởi vì sao? Bởi vì tôi giàu thế nhưng tôi không được cho bạn bè của tôi kia đá quý được. I cannot give my money to friends. Tôi không thể đem tiền của mình cho mọi người được. But Amway, I can show my friends how to make money. Nhưng mà với Amway thì tôi có thể chia sẻ những cơ hội kiếm tiền với bạn bè của tôi. Mình cũng có thể kiếm bạn bè của mình giàu có hơn. I remember when I talked to Dr. Victor in Thailand. Và tôi nhớ cái ngày mà tôi đến Thái Lan và gặp bác sĩ Victor chia sẻ với Amway. I showed him that next time when he becomes successful in Amway, he can send his children for overseas study. Và tôi nói về cái tương lai đó là khi mà ông thành công với Amway thì ông phải đưa con cái của mình đi học ở nước ngoài. Dr. Victor was working in a hospital doctor. Lúc đó thì bác sĩ Victor đang làm bác sĩ ở trong bệnh viện. So I told him to dream. Và tôi kích thích ông ấy là ước mơ xa hơn nữa. Now he has 3 children. Và bây giờ thì 3 đứa con. One in Canada, Một đứa ở Canada, one in Poland, một đứa học ở Ba Lan, and one in England. và một đứa ở Anh. And he has a beautiful house. Và của nhà rất đẹp. And all the money comes from Amway, Và tiền tất cả đấy đến từ Amway, not from his doctor. không phải từ tiền bác sĩ. You see, everything you can make it. Nên là điều gì chúng ta muốn đều thực hiện được. And I'll be here to show you the way. Và tôi ở đây để chứng tỏ với anh chị là cách làm. I'll be here to impart to you my 41 years of Và experience. tôi ở đây là để chia sẻ với anh chị 40 năm kinh nghiệm. You just tell me that you have to make 5,000, 10,000, 20,000, 50,000, 100,000 Amway. I will show you the way. Rồi thì đặt ra mục tiêu thu nhập của mình là 5.000 hay 10.000 hay 20.000 thì tôi sẽ chỉ với cách là phải đạt được điều đó. Why I say that? Because my friends, my downline, my leaders have made this money. Và tại sao tôi dám nói điều đó? Bởi vì là những cái người bạn của tôi, những cái người tuyển giữ của tôi, những cái người mà tôi đã hướng dẫn em ngồi học đều đã thực hiện điều đó rồi. Now I met this Dallas and Benjamin. Đó, và tôi gặp cái người tên Đà Lạt này. He said, Sonny, my business, Amway business is 24 hours. Ông Đà Lạt này nói với tôi rằng ông Xuân đi biết đâu, kinh doanh em của tôi là kinh doanh 24 giờ trên 24. I said, how come you do not sleep? Ông bảo là thế lúc ấy tôi không hiểu, tôi hỏi là sao được, sao ông không ngủ à? He said, no. You see, I have a lot of distributors in Japan. Không phải, tôi có một cái hệ thống kinh doanh ở Nhật Bản. And one of his top leaders is Nakajima. Đó, và một trong những người lãnh đạo đó thì tên là Nakajima. He said that when Americans work very hard, the Japanese are sleeping. Khi mà cái ngày ở bên Mỹ đang làm việc rất chăm chỉ thì ở bên Nhật thì đang ngủ. And when Americans sleep, the Japanese have wake up, yeah, and do Khi everything. mà ở Mỹ là đêm thì ở bên Nhật là ngày, lúc ấy bắt đầu làm thôi. So you see, your business can be 24 hours. Thấy không? Kinh doanh 24 tiếng rồi. Mình có bảo cho được người không? Amway is a world market. Em ơi, chỉ là một thị trường toàn cầu. Not only Hanoi. Không phải chỉ ở Hà Nội. You can go to Ho Chi Minh, you can Đến go Hồ to Chí Minh được, Sana, you can đến go Đà to Nẵng được, Anchor, đến đâu cũng được. you can go to Hai Phong, Đi Hải Phòng cũng được không ạ? yeah. You can go to because Amway is the whole Vietnam. Bởi vì em ơi ở khắp ở Việt Nam. No one lose money in Amway. Không có ai mất tiền ở em ơi cả. Big or small depends on you. Đó, làm to hay làm nhỏ phụ thuộc vào mình thôi. Next. This is me, my wife. Hey, I was very young, look like Japanese actor. Cái lúc đó là tôi rất là trẻ khi đến tham quan nhà ông Dallas. Some people say that I'm a Japanese. Đó, và nhìn rất là giống người Nhật.
but I'm a Malaysian Chinese. Nhưng mà thực ra tôi là người Hoa, về người Hoa Kiều ở Malaysia. Okay, next. The year 2006 were the significant, especially MA Malaysia became the first MA company in Malaysia to achieve 1 billion. Cái năm mà 2015-16 ấy là một cái năm rất là đặc biệt chỉ kỷ lục của Amway, bởi vì Amway trở thành một công ty đầu tiên, một cái đẳng cấp đầu tiên tại Malaysia, nó là vượt qua được cái mốc doanh thu là 1 tỷ đô la Singapore. There are many companies in Malaysia, but we are number one. Ở Malaysia thì còn nhiều Việt Nam, nhiều hàng nghìn công ty đa cấp ấy, nhưng mà Amway là số 1. This is one of my top leader in Malaysia. Ở Malaysia thì đây cũng là một trong những lãnh đạo cao cấp nhất của tôi. You see, he stay with me and grow in the business. Và cái cô ấy tham gia với tôi và cũng phát triển kinh doanh rất là tốt. We face many problems. Và chúng tôi đã đối mặt với rất nhiều thử thách. Sometimes the business in Malaysia grew so fast that no products in the Nhiều lúc cái thị trường phát triển nóng đến mức mà cháy hàng ở trong nhà kho. And sometimes we have to travel to Kuala Lumpur to attend meetings. Và rất nhiều lúc người đều phải đi rất là xa để học hành. And sometimes we have to wait, 3 a.m. in the morning to wait for the lorry to come and collect the products. Và nhiều lúc chờ lấy hàng, chờ đến tận 3 giờ sáng để lấy được cái sản phẩm, rất giờ bắt thì rất lâu nhà về. So he was in the insurance business. Và cô này thì trước làm kinh doanh bảo hiểm. So when I talked to her about Amway, how good is Amway, this and that, Lúc mà tôi gặp cô ấy thì cũng chia sẻ là Amway tốt thế nào. he asked me, Ông hỏi tôi rằng, Sonny, show me the plan again. đó, ông nói lại cái kinh doanh thật kỹ cho tôi. He said, okay, I want to buy a small house. Yeah. What level can I buy a small house? Và thì tôi một mục tiêu hiện tại của tôi giờ là mua một căn nhà nhỏ. Thì trong Amway thì cái mục để làm mục tiêu đó thì mức độ nào là sẽ làm được. I said, you become Emerald, you can buy a small house. Và tôi bảo là đạt Emerald là mua được nhà rồi. Today, Chinese Sen is founder car ambassador, higher than car. Và bây giờ là Chandeli là hoàng quan đại sứ, founder FCA, đó là mức cao nhất cho Amway. You know how many houses she has today? Và biết có bao nhiêu nhà rồi không ạ? 13 houses. Hơn 3 cái nhà rồi. From one house to 13 house. Từ một cái thành 30 cái. You see how Amway can do to people. Đây các chị thấy là Amway có thể làm điều này với chúng ta. We have dreams. Khi mà chúng ta có ước mơ. So you have dreams. Whatever things you want, your dreams can come true in Nên là Amway. mình có ước mơ thì tất cả những điều mình muốn đều có thể thực hiện ở trong Amway. She just believe in us and follow us. Họ chỉ tin tưởng tôi và đi theo. And now she's higher than us. Và bây giờ thì cái danh hiệu của tôi còn cao hơn tôi rồi. You see, we are car ambassador, they are founder car ambassador. Tôi chỉ là hoàng quan thôi, cô ấy là hoàng quan đại sứ. So today when you join Amway, you can even overtake your offline or your Nên sponsor. là khi mình tham gia Amway bây giờ ấy, thì sau này mình có thể vượt qua những người giới thiệu của mình. Amway is fair to everyone. Amway là kinh doanh công bằng với tất cả mọi người. Next. No one can predict to what heights you can soar, not even you until you spread your wings to fly. Không ai có thể biết được rằng chúng ta có thể bay bao xa trừ khi mà chúng ta tự vươn cánh. Many people think that they cannot become emerald, diamond, or Rất nhiều something người else. thì rất là tự ti, không nghĩ là mình làm được cái emerald hay diamond gì. So when you think you cannot until you're old also cannot. Nên là mình cứ nghĩ là không làm được, không được thật. Not only Amway, other businesses also cannot. Thật ra không phải Amway đâu, ra ngoài đời đều thế hết á. Because you are like eagle. Bởi vì mình là con đại bàng, You close your wing. nhưng mà lại cụp cánh. You never open your wing and fly. Đó, đại bàng cũng có cánh thế chả bay đâu rồi. Yes. You must fly up, fly Nhưng up. mà bay quá, bay lên. Bay lên trời. You must be very strong. Mình phải nghĩ là mình rất là mạnh mẽ. Yeah, because I'm 75 years of age. 75 tuổi. Yeah, who is older than me? Bởi vì bây giờ tôi đang là 75 tuổi, 6 tuổi rồi đúng không? Anh chị phòng nào trong phòng này là lớn tuổi hơn tôi. So I'm just strong. Wow. But if you think that you are cannot. Các anh chị trẻ thế mà còn không làm. Your life also cannot. Đời không làm luôn. Yeah. You're still very poor. Vẫn nghèo thôi, You stay in a small house. vẫn nhà bé thôi, You have no friends. không có bạn bè nhiều. So you must think highly, think big Nên phải nghĩ lớn, nghĩ to. in life. Okay. Next. You see, when I was excited because Thailand open. Nên là tôi rất là hưng phấn khi mà Thái Lan bắt đầu mở cửa thị trường. And I'm so excited I want to join Thailand.
Và khi mà Thái Lan mở cửa, quá hưng phấn đến mức tôi lao Thái Lan luôn. In 1987. Một năm 1987 đấy. Also, I started. I forgot to fly to Bangkok. Forgot to fly. Forgot to fly. To fly to Bangkok. Tôi có quên cả bay đến Bangkok. So I drove my car to Bangkok. Đi lái ô tô đến Bangkok. Because I want to try. I drove my car to Bangkok. So I started. I don't feel tired. Máu quá rồi lái mạch đến Bangkok để kinh doanh. People become successful in MA because they are excited. Mọi người thành công của em ơi bởi vì cái sự hưng phấn. Why you are excited? Because you believe. Tại sao hưng phấn được? Bởi vì có niềm tin. You believe that everything can come true to you. Mình tin rằng là những cái điều mà mình So muốn I sẽ làm được, went to Bangkok. nên là mình đi được đến Bangkok. Then I became one of the diamonds in Bangkok. Và tôi trở thành một trong những diamond đầu tiên tại Bangkok. You see, there is no problem. Everything is possible. Không có vấn đề gì hết, mọi thứ đều có thể. So if you really want the business, Nên là thật sự mình khao khát những anyone kinh doanh can do it. thì ai cũng có thể làm được. You know when I went to Bangkok, Khi mà tôi đến Bangkok, I couldn't speak Thai. không biết nói tiếng Thái. When I saw the baby can speak Thai, Thấy đứa bé biết nói được tiếng Thái. I said, baby can speak Thai, I can speak Thai. Tôi nghĩ là nhóc con nói tiếng Thái được, mình nói tiếng Thái được. But if I stay in Vietnam, I can speak Vietnamese. Tôi ở Việt Nam, tôi sẽ nói In yourself. Nên là phải có một cái niềm tin mạnh mẽ vào bản thân. Yeah, you must believe. Phải tin tưởng. Because everyone the same. Vì ai cũng giống nhau hết thôi. You have a head, I have a head. Anh bạn có đầu, tôi có đầu. You have two hands, I have two hands. Hai chân thì tôi có hai tay. You have two legs, I have two legs. Hai tay thì tôi hai chân. You don't have three hands, you don't have three legs. Không có ông nào qua đầu đầu tay cả đúng không? Yeah, that's why you must believe. Thế là All, mình tin hết. all from here. Tất cả đều trong cái suy nghĩ của mình. Next. This is Dr. Victor. Và đúng không? Bác sĩ Victor đây. You see, I'm like a father to him. Đó, và tôi chính là cái người mà giới thiệu em ơi. You see, when we travel, sometimes we travel together. With the Khi wife. đi du lịch cùng nhau đúng không Sometimes I took picture in his house. So this is Dr. Victor. He has a very strong organization. ạ? Và cái hệ thống của bác sĩ Victor là một trong những hệ thống rất là vững mạnh. Every month I receive 3% from Thailand. Và tháng nào thì tôi vẫn đang nhận được 3% từ Thái Lan. Every year I receive Emerald Diamond bonus from Dr. Victor. Và hàng năm đến tất bây giờ thì cái thu nhập mà từ hệ thống bác sĩ Victor vẫn trả về cho tôi. So every day money comes in. Và em ơi tiền đến đúng không? Next. You see, this is his downline, Dr. Victor. Đây là một trong những người tuyến dưới rất là mạnh của bác sĩ Victor. Dr. Victor is a founder come Em ambassador. này là quý thất, là cũng là hoàng quan đại sứ. Dr. Victor is triple diamond, is it? Triple diamond. He overtake. Và bác sĩ quý thất thì là vượt qua cái hiệu của bác sĩ Victor. Look, his house so big. Nhà đấy. Now you see Mercedes-Benz. Some of you say, hey, Mercedes-Benz. I also have Mercedes-Benz. Có nhiều người bảo là xe Mercedes thì tôi cũng có rồi. Your Mercedes-Benz is 4 doors. But Dr. Victor has Mercedes-Benz 6 doors. Nhưng mà cái xe Mercedes của anh chỉ với 4 cửa thôi, còn ông này có Mercedes 6 cửa cơ. 6 doors. 6 cửa. Then his house. You see all the MA logo in his house. Đó, từ đâu logo hợp đâu. His son name is Diamond. Diamond. His daughter name is Ada. Đó, khi mà sinh ra hai đứa con thì đặt tên một đứa con tên là Diamond, một đứa con tên là Ada. And one of his checks is down here. One of his checks Ở down đây là một trong những cái tấm séc mà ông ấy nhận hàng năm. one month. Một tháng ấy. 150,000 US. Hơn 100.000 đô. 150,000 150.000 đô. dollar US. 150.000 đô một tháng. How much is that in Vietnamese? Thì cái tiền Việt là bao nhiêu tiền? 150, not 150,000. Không phải là 150.000 đấy. And when he start working in MA, his salary was only 150 US. Và khi ông ấy mới bắt đầu em quay thì cái thời đó thu nhập mới chỉ là 150 đô. Thu nhập chính lĩnh lương ấy. How belief has changed him. Và sẽ niềm tin thay đổi được cái điều gì? He's now one of the richest men in Bangkok. Và bây giờ là một trong những người giàu có tại Bangkok. Next. This one.
Somebody say, hey, I think about MBA. I don't think I can do MBA. This is to show you that a very rich man, a multimillionaire in Thailand is doing MBA. Và đây cũng là một cái nhân chứng sống, là câu chuyện thật, đó là một cái người tỷ phú ở Thái Lan rất là giàu là MBA. Next. He manufactures sauce. Ở đây là sản phẩm supply to KFC, McDonald's, Pizza Hut. Chuyên bán cho các hãng đồ ăn nhanh. And look at KFC. his factory. Ở đây là nhà máy sản xuất dầu. 600-800 people working for him. Nhân công là 600 người. And yet he loves MBA. Cũng rất là nhiều em ơi. Yeah. People ask him why you want to do MBA. Mọi người hỏi là sao muốn làm MBA? Even the TV Bangkok ask him why. Thậm chí là đài báo ở đấy phỏng vấn là thế tại sao tỷ phú trong kinh doanh truyền thống là MBA? Because my business very stressful. Bởi vì ông bảo kinh doanh truyền thống của tôi rất là áp lực. MBA very good atmosphere. MBA thì môi trường rất là tốt. Yeah, I can help many people in Và MBA. tôi cũng giúp đỡ được nhiều người trong MBA. I can learn a lot of things from MBA. Và tôi cũng học được rất nhiều thứ từ MBA. And today to show you that even the very rich men also doing MBA. Cái câu chuyện này nó chứng tỏ là những người rất là giàu cũng làm MBA. Next. This is Nakawat. Đây là Nakawat đúng không ạ? Dr. Peter's downline. Cũng là một tuyến dưới của bác sĩ Victor. Look at him. Nhìn xem. He was a Navy staff. Làm trong hải quân. Very simple young boy. Một cái người làm thanh niên ra trường rất là đơn thuần. Okay, next. It started with a bicycle. Bắt đầu bằng một xe đạp. Because his family was poor. Vì gia đình rất là nghèo. And today you see, Nakawat got wife got Mercedes, he got Mercedes, the house so big, and the swimming pool. Ở nhà đấy có nhiều xe đó, nhiều nơi đó. You want this? You want this? You want this? Có muốn cái điều này không ạ? Yes. It can happen to you. Điều này cũng có thể xảy ra với chúng ta. The most important you believe. Điều quan trọng nhất đó phải là tin tưởng. Once you believe, then you keep on doing. Mình tin rồi thì mình sẽ tiếp tục làm. Sometimes you may face some challenges. Đôi lúc thì mình gặp một số khó khăn. Challenges are only temporary. Các chị nghe nhớ một câu đó là gì? Khó khăn thì chỉ là tạm thời thôi. Next. So I'm with Nakawat. Tôi cũng chụp ảnh với Nakawat. Okay, next. My wife. So my wife, knows that I went to Thailand to build. She wants to build up China market. Và khi mà thị trường Trung Quốc mở ra thì vợ tôi thấy tôi làm ở Thái Lan thành công thì vợ tôi muốn đi Trung Quốc. So when China banned all American companies, China closed because of many other. Và sau khi mà ở Trung Quốc mở thị trường vào năm 1995 thì 3 năm sau thì chính phủ Trung Quốc cấm cái ngành kinh doanh đa cấp. Because of other bad company affected MBA, all the government closed all the. Bởi vì trong cái thời gian là sau khi 3 năm bùng nổ kinh doanh cao mạng ở đa cấp ở Trung Quốc thì rất nhiều công ty lừa đảo, chính phủ cấm toàn ngành. To go to China and help the downline. Đó và vợ tôi thì tiếp tục đến Trung Quốc trong thời gian đấy để hỗ trợ từ dưới. Next. You look at this man. Nhìn cái người đàn ông này xem. He has 20 platinum. Cái người đàn ông này cái lúc mà thị trường bùng nổ ấy, ông ấy có 20 tuyến dưới là platinum. All the platinum gone. Và cái lúc mà bị cấm cửa toàn bộ thị trường ấy là 20 người bỏ hết. And he just had 21% in it. Đó và lúc đấy từ 20 platinum nó sập xuống hệ thống xuống còn 21%. Somebody say, cannot, problem. Mọi người nhìn thấy sốc quá đúng không? Very negative. Kinh khủng. But he never gave up hope. Ông này thì cũng chưa bao giờ từ bỏ hy vọng cả. Yeah. My wife come and help his group. Vợ tôi vẫn đến hỗ trợ cho nhóm đó. Keep on motivating. Tiếp tục động viên. Next, you see. Nào bây giờ He's a double diamond. His downline is a crown ambassador. ông ấy bây giờ là kim cương đôi và tuyến dưới của ông ấy chính là cái người mà các bạn biết đấy là Vương Tuấn Bình, Hoàng Quan Đại Sứ. Wow. Tôi đến chia sẻ. You can. Bác làm được không? Oh, còn music also. Còn mình chính ca nhạc của Vũ à? So excited. Cũng phấn quá mà. Okay, next. This is my founder council. Đúng không? Đấy là cái lãnh đạo mạnh nhất trong hệ thống ấy của tôi ạ. I feel proud. I have many founder council, many diamonds, many triple Và tôi rất diamonds. tự hào là trong hệ thống của tôi có rất nhiều người thành công. I believe that in my whole organization in the world today is more than 300 diamonds. Và tôi tin chắc chắn rằng đấy trong cái hệ thống của tôi chẳng khắp thế giới bây giờ có cỡ khoảng độ hơn 300 diamond. Go back to. Okay, next. Nhanh nhanh. Next.
Okay. This is a doctor. Đây các vợ chồng này cũng là bác sĩ, Wife doctor, husband doctor. hai vợ chồng đều là ngành y So they also want to do MBA. và cũng là người. So the wife is very strong. Và người vợ này là một người rất mạnh mẽ. You know, when she stay in China, yeah, in a small place, so she has to take a bus and go to attend a meeting. Cô này thì ở Trung Quốc thì ở một cái khu vực rất là nhỏ và sau đó đi ở vùng rất là nghèo xa xôi, đến họp phải đi xe ô tô. Every week, never fail to attend meetings. Nhưng mà chưa bao giờ cô ấy lỡ họp cả. And he must go back at 10 o'clock. Và lúc nào về nhà nó phải tầm 10 giờ. Because the last bus is only 10 o'clock. Nghĩa là lúc nào khi mà hết buổi họp ấy phải về nhà đúng lúc 10 giờ bởi vì là So he xe don't go hết back xe. at 10 o'clock. He has to time a drink, a lift back to his home. Đó, lúc đấy là phải bắt xe để về nhà. Sometimes even have to stop a truck or lorry. Nhiều lúc bị lỡ xe, hết xe biết rồi là vẫy cái xe khách, vẫy xe tải. In the dark night, she has to stop. Hình dung xem một cái người phụ nữ đúng không ạ, giữa đường đứng ở trường cao tốc mà vẫy cái xe tải để đi về. Give her a lift. To give her a lift back. Để mà nhờ một chiếc xe để đi về nhà. She's never afraid of challenges. Chưa bao giờ sợ thất bại, sợ khó khăn. And today he's a founder council. Và bây giờ cũng trở thành quay lại sứ. Rất nhiều người muốn thành công ở Amway. But your house is just nearby. Nhưng mà nhà thì ngay cạnh thôi. And then you cannot come for the meeting. Nhưng mà vẫn bắt không đến được. But you want to become successful. Nhưng mà cô ấy không muốn thành công. No matter how far. Không cần biết xa No thế nào. matter no bus. Không cần biết là có xe hay không. You never fail to attend a meeting. Mà không bao giờ bỏ cuộc. And today is one of the top. Và một trong những người lãnh đạo thành công nhất. And she's a doctor also. Đó, cũng là bác sĩ đấy ạ. And she's in my line. Đó. In China. Và đấy là trong cái tuyến của tôi ở trong Trung Quốc. Next. This is coming up. He was have 2 DDs. Cái người này thì có 2 thế giới là Platinum. Before MA close. Trước khi mà Amway bị đóng cửa ở Trung Quốc. Because of some problem in China. Lúc mà bị đóng cửa toàn ngành ấy. He was 3%. Thì lúc đấy là còn 3%. So when China opened, he was patient. Somebody said, cannot do MBA already because China closed. Có rất nhiều người lúc đấy thì hoảng loạn và bảo không làm được Amway nữa rồi vì cấm toàn ngành rồi. But he has a patient. Nhưng ông này rất kiên nhẫn. He wait until China opened. Chờ đến khi mà thị trường chính phủ thanh tra xong và nó mở lại thị trường. And he became 3%. Bắt đầu 3%. And today he built a business. Bây giờ kinh doanh phát triển lại. Will be my next super lake in China. Và cái ông này sẽ là một trong những chân mạnh nhất của tôi ở Trung Quốc sắp tới. So this is Suechi. You see, the China people are very intelligent, very determined. Và anh chị em là cái người Trung Quốc thì họ có một cái bản lĩnh rất kiên cường. We salute to him. They are very hardworking. Và cái người này là rất chăm chỉ. Next. Okay. This is also the strongest group in my organization. Ở Trung Quốc thì cái đây cũng là một trong những nhóm mạnh nhất của tôi. This group alone in China is 200 million US dollar. Nếu mà tính riêng cái nhóm này ở Trung Quốc thôi ấy, thì đã tính là 200 triệu đô la rồi. Many founder council and diamond come from this. Dưới cái nhóm này là có một cái hệ thống hoàng quan đại sứ rồi kim cương rất là dày. Who is he? Who is he? He's a teacher only. Ông này là ai? Ông này chỉ là giáo viên thôi. And yet he has such a big organization. Và giáo viên như vậy mà xây dựng hệ thống lớn. He is the biggest super lake that belongs to Và đây là một trong những chân mạnh nhất của tôi tại Trung Quốc. Okay, next. This man. Và đây là ông này. He is a Mitat downline. Ông này thì là tuyến dưới của Quy Thắc. I work with him. Và tôi cũng làm việc với ông ấy. In Thailand. Ở Thái Lan đấy. But he always asks me to give donation to the Buddhist temple. Ông này thì rất là hay là mời tôi đi từ thiện cho các cái chùa. But he is happy, he is smiling. He wants to work hard in Amway. Nhưng ông này rất là vui vẻ là Amway. So after his business is so strong. Nên là kinh doanh thì khi mà phát triển vững mạnh rồi, he become Emerald Direct. lúc ấy thì trở thành Emerald. And I think he has a triple diamond or whatever this down the line. Hình như trong cái nhóm này tôi nhớ không nhầm là có những người tuyến dưới rất là mạnh hơn cấp độ của ông ấy. So what he do? Ông làm gì ạ? After become an Emerald Direct, Lên đã Emerald rồi. we make a decision. Và quyết định. He told his wife, Bảo vợ. I want to become a monk. Ta muốn đi tu. And this is MA business income for your family. Để mua cái Amway trong gia đình dùng. Because he has a purpose. Bởi vì ông ấy có một cái mục đích trong cuộc sống. Have the purpose. Mình cũng phải có một cái mục đích cuộc đời của mình. Why is my purpose of coming here? Mục đích của tôi đến đây là gì?
I want to build a business here. Như là tôi muốn xây dựng kinh doanh. What is your purpose to be angry? Thì cuối cùng thì mục đích của anh chị là gì? What is your purpose to be here? Anh chị ngồi đây để làm gì? What is your purpose for the future of your family? Mục đích của tương lai của gia đình mình là gì? What is the purpose for your wife, for your children, for your Mục đích grandchildren? của con mình là gì? Mục đích của There mình là must gì? be a purpose. Mọi người đều phải có một mục đích trong cuộc sống. So Amway showed this man purpose. Và Amway thì cho cái người này một So cái he mục đích. built up the business, gave the family, and he walked Xây dựng out. kinh doanh vững mạnh cho gia đình hưởng thu nhập đó và mình cái tự Walk do. out. He walked out to the temple to become a monk. Và bạn tự do làm cái điều mình muốn, đó là trở thành một cái nhà sư. Next. Some of you say that, oh, Amway difficult, cannot be Nhưng mà nói done. khó lắm, không làm được. A lot of problem. Nhiều vấn đề. You see, Amway is a business. Amway là kinh doanh. Every business has a problem. Kinh doanh là có vấn đề. If there's no problem, no business. Không có vấn đề thì không có kinh doanh. This person has more problems. Những cái người này ấy, làm việc khó khăn hơn chúng ta rất nhiều. He cannot see. Không nhìn được. He's blind. Mù mà. Because when he was a soldier, Bởi vì khi mà đi lính, he stepped on the landmine. dẫm mình, He lost his leg, gãy chân là mất một chân, lost his hand, mất tay, lost his eye. mắt thì mù. He couldn't see. Mà nghe thì cũng mất một tai. But people told him, you can do Amway. Nhưng mà người gặp bảo anh Amway được đấy. How to do Amway? I cannot see. Ông hỏi là mắt mù là sao làm Amway? There is Hotline say, you use your brain to do Amway, Nó bảo Amway là dùng đầu không mà, not your eyes. không phải dùng mắt đâu. So what he do? Thế ông ấy làm. He try Amway, then he walk to sponsor people. Hoặc đi ra ngoài, cũng đi ra ngoài bảo trợ mọi người đó. Cái lúc cụ yếu thì And he qualified for the seminar. và cũng đạt được cái mức độ du lịch. How did you do Amway when you're blind? Thì làm Amway thế nào khi bị mù? I sponsor people with eyes that can see. Ông ấy bảo trả lời là gì ạ? Thì tôi mù, tôi bảo trợ cái người sáng mắt đi làm Amway. There's a will, there's a way. Đó, khi nào có ý chí thì sẽ có con đường. And then, this lady, Cô này nghe nhiều rồi đúng không I'm always waiting for her to become diamond. ạ? Và tôi lúc nào cũng chờ cô này lên Diamond. Then I invite her to Vietnam to speak. Chỉ chờ cô này lên Diamond là tôi sẽ mời cô ấy sang Việt Nam chia sẻ. She's polio, cannot walk. Mà cô bị liệt từ bé. When you want to demonstrate the product, you must leave her on the Lúc table. nào mà đi hội thảo mà muốn cô ấy demo sản phẩm phải bế cô ấy lên bàn. And she demonstrated the product. Và bế cô ấy demo sản phẩm. Very difficult. Khó khăn lắm ạ. Sometimes she crawl like that. Đi vào lên sân khấu là bò lên sân khấu. But today, she's an emerald. Và bây giờ là Imoro. But she has dream. Nhưng mà cô vẫn có ước mơ. She don't want this house. Nhà cũ như vậy. Not with Amway money, she able to buy a house. Nhưng nhà mới thì này. She don't want to cycle like that. Đúng không? Đi từ cái xe đạp, Not ba but bánh, thành ô tô. Amway help her. Em quay thay đổi cuộc đời cô ấy. So anyone can do because you have leg, you can run. Nên ai làm được đâu, chỉ cần có chân mà chạy được. But he crawl. Cô ấy bò. Can you do it? Mình làm được không? She was paralytic lady and could not walk, and yet she was able to achieve emerald direct. Cô ta bị liệt đúng không? Thế mà không đi được mà vẫn phải đạt được cái đánh ở Imoro. I crawled to do my Amway business. Cô ấy có một câu nói rất là nổi tiếng. I could not imagine how far you can go because you have legs. Đó là cô ấy chia sẻ rằng là tôi bò trong cái kinh doanh của tôi không thể tưởng tượng được các bạn có thể đi xa như thế nào bởi vì các bạn có chân và có thể chạy. You understand? Yes. Có chân mình chạy được. You have legs that you can jump. Có chân mà chị ơi. I get emerald direct. Bò cũng lên được Imoro. And we say, oh, you know, platinum difficult là, emerald difficult là. Mình mới làm lên Imoro Platinum này, Imoro kêu kỹ lên. But Usa never complain, never say it's difficult. Cô chưa bao giờ là khó khăn là gì. Next. Go A60. You can be at the top. Đi đến A60 cùng nhau gặp nhau ở đỉnh cao. I can ride a horse. Tôi đã cưỡi ngựa được. So I enjoy riding a horse. So I don't know how to ride a horse, but I ride a horse. Tôi không biết cưỡi ngựa nhưng mà tôi đã từng cưỡi ngựa. I see a horse, I jump. Tôi thấy ngựa tôi nhảy lên. If a horse fall, I fall. Ngã ngựa hất xuống ngã này ngã. Okay, next. You can do it. Thì bạn cũng làm được thôi.